mang theo giấc mơ của ngày thơ. Ngày ta cùng nhau tới lớp học những bài học vỡ lòng, biết thêm những điều ý nghĩa về cuộc sống. Đã qua rất lâu từ thời mộng mơ và chúng ta lên theo những bài học ấy. Dù đi đâu bạn vẫn luôn có tôi sẽ dõi theo bạn ở tương lai phía trước. Có những lúc mà cứ tôi giận hơn, khi trao tặng nhau cành hoa thắm, rời xa những kỷ niệm, xa rời mái trường, những nét chữ tôi viết vội vàng giờ vẫn còn.